Xin kính chào mọi người, kính chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Con gái của người ta của tác giả Trần Thiện Phi Hùng. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Con gái của người ta sau 24 giờ sinh ra đã trở thành con gái của tôi. Và chỉ sinh sau con gái của tôi có 4 giờ tại Bảo Sinh Viện Quân đội thành phố Nha Trang năm 1972. Mẹ của nó còn trẻ lắm, nhưng có vẻ lanh lợi sành đời. Cô ta sinh xong mạnh khỏe, đi đứng bình thường, chứ không nằm liệt như bà vợ tôi. Cô ta nói với vợ tôi, cô ta là vợ của một trung úy biệt kích. Anh ta ít khi về nhà và công tác ở đâu không bao giờ nói. Cô ta đi làm ở Sở Mỹ, ở Chu Lai, vì sinh kế sau đó nên nhảy dù với Mỹ. Tai nạn có thai ngoài ý muốn, nhưng không biết con của chồng cô ta hay của Mỹ, nên cứ sinh con xong rồi tính. Con của chồng thì để nuôi, còn con của Mỹ thì cho. Nghe vợ nói lại, tôi sang phòng cô ta gõ cửa, xin vào xem đứa nhỏ ra sao. Trong cái bóng đèn mờ mờ của căn phòng, con bé nằm bó mình trong chiếc khăn lông, chỉ lòi cái mặt da trắng đỏ và cái miệng nhỏ xíu. Hai môi như chu ra làm tôi nghĩ, con bé này chắc sau này hỗn lắm đây. Tôi không nói gì với cô ta mà đi về phòng bảo với bà vợ tôi, em ơi, hay mình xin con bé ấy về nuôi luôn nha em. Vợ tôi lo lắng, làm sao đủ sữa cho hai đứa? Thiên hạ nói bậy nói bạ, làm sao em chịu nổi? Thì cho nó uống thêm sữa bò, anh sẽ mướn thêm người giúp việc nữa cho em. Tôi quả quyết. Vậy thì tùy anh. Vợ tôi đồng ý. Thế là thủ tục sinh con của tôi và đồng ý cho con do cô ta viết được đưa cho cô mụ. Nhưng sáng hôm sau thì cô ta đã rời khỏi bệnh viện, bỏ con lại khi thủ tục chưa hoàn tất. May mắn là ban xã hội quân đội cũng dễ dàng hoàn tất nốt thủ tục nhận con nuôi, mà làm khai sinh giống như thủ tục khai sinh của con gái của tôi. Đây có lẽ là trường hợp hy hữu, một đứa trẻ lai Mỹ mà khai sinh do hai vợ chồng người miền Đông và miền Tây Nam Việt Nam, coi như sinh ra. Tiếc là năm 1975, tất cả hình ảnh đều mất hết. Trong tiệc đầy tháng, hai đứa bé như cặp song sinh, một Việt, một Mỹ, đẹp như thiên thần. Chỉ khổ cho thân tôi vì hai đứa trẻ, đứa nào cũng đòi bồng một lúc. Hễ đứa này trên lưng thì đứa kia phải bế trên tay. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, tôi bị rã ngủ. Tôi không thể về lại quê ngoại như trước, muốn sống ở rừng dừa năm xưa vì nay B-52 cày nát thành bình địa. Tôi muốn phá hoang trồng lại nhưng phải trình diện vào tù cải tạo. 1 tháng trôi qua, rồi 1 năm, rồi 5 nữa. Vợ không thấy, đi thăm mà con cũng không bao giờ được gặp. Mỗi tháng chỉ có mẹ tôi được 15 phút thăm nuôi. Hỏi gì mẹ tôi cũng nói tất cả bình an. Vợ và các con ngoan và khỏe mạnh. Tôi lúc nào cũng nhờ mẹ lưu tâm cho con bé Thùy An, là tên đứa con lai Mỹ. Chắc nó bị kỳ thị ở trường học và sống với mọi người sẽ rất khó khăn. Nhưng mẹ tôi nói con khỏi lo, nó sống rất tốt, học rất giỏi, nên được thầy cô và bạn bè quý mến lắm. Dường như mẹ tôi lúc nào cũng né tránh khi tôi hỏi đến vợ và con gái của tôi, bé Thanh An. Tôi đoán có lẽ đã có chuyện gì không tốt xảy ra, nhưng cũng đành bó tay không biết hỏi ai. 4 năm sau khi tôi được ra tù, con gái mang 2 dòng máu ôm tôi khóc như mưa. Nhưng con gái và vợ tôi thì không thấy đâu nữa. Tôi đoán biết chuyện không hay nên cũng không hỏi mẹ. Con bé thỏ thẻ kể cho tôi nghe. Ba đi rồi mấy tháng sau, má dẫn chị hai đi với má về thăm ngoại mà không cho con đi. Rồi từ đó không về nữa.
Con hỏi nội, má con chừng nào về? Nội nói nội cũng không biết. Thời chinh chiến, tiền lương của 3 đứa con đưa cho mẹ. Mẹ tôi xài tiện tặng có dư. Hễ đủ 1 chỉ thì mua 1 chỉ vàng y, đủ 10 chỉ thì đổi thành 1 lượng. Con thất thế xa cơ, mẹ lại bán vàng nuôi con. Mẹ cho con vàng để vượt biên. Năm 1982, tôi và em gái tôi vượt biên. Con gái của tôi nhất định, ba ở đâu thì con ở đó. Con không sợ chết, con chỉ sợ phải xa ba thôi. Trời không nỡ bỏ hai cha con tôi. Tôi đã lái tàu vượt biên thành công. Con gái tôi bắt đầu vào trung học. Có lẽ nhờ cái máu của Mỹ của nó hay sao mà chỉ mấy tháng thì nó nói tiếng Mỹ như súng liên thanh. Cứ có dịp là nó đeo bên tay cha khi đi chợ hay đi ăn nhà hàng hay có đám tiệc. Hình ảnh một ông già Việt Nam có một cô con gái hoàn toàn trông giống Mỹ, không thấy có một chút lai đeo theo một bên, và nhõng nhẽo thì chắc chưa có ai bằng. Tối ngày gặp mặt thì gọi Daddy, không thấy mặt thì Daddy, where are you? Tôi vui lắm, con gái của người ta, và cũng là nguồn an ủi duy nhất cho tôi vui sống. Tôi làm công nhân cho hãng làm phụ tùng xe hơi, lương cũng dư sức nuôi con lên đại học và mua nhà trả góp. Năm 1995, con gái của tôi trở thành bác sĩ nhãn khoa và có việc làm ngay. Ngày lễ mãn khóa, cầm mảnh bằng trên tay, con gái ôm tôi khóc như chưa bao giờ được khóc như thế. Tôi hỏi, con vui mừng sao con lại khóc dữ vậy? Cảm ơn Daddy nhiều lắm. Con nghĩ không biết có bao nhiêu ngàn hay chục ngàn đứa trẻ bị cha mẹ bỏ rơi mà có bằng đại học như con. Con thương Daddy nhiều lắm. Nó nức nở. Daddy cũng cảm ơn con. Nhờ có con mà cuộc sống của ba mới có ý nghĩa mà vui sống tiếp đến ngày hôm nay. Hai cha con dị chủng ôm nhau khóc. Bạn bè của con biết thì không có gì lạ về sự khăng khít của hai cha con Mỹ Việt này. Nhưng những người xa lạ thì hiếu kỳ, suy nghĩ lung tung, nhưng không thể nào ra được đáp án. Cha Việt mà sao con lại là Mỹ mà không có chút gì của dáng vẻ Việt Nam? Tôi đi làm đem cơm theo ăn, nay làm thêm phần cho con gái. Lương của con gái đưa hết cho tôi, nó chỉ lấy 100 đồng bạc để đổ xăng và ăn quà vặt. Khi cần mua sắm gì thì nó xin tôi từ chối cách nào cũng không được, nên mở một sổ tiết kiệm riêng, bỏ hết tiền của con gái đưa, để khi nó cần thì đưa lại cho nó. 2 năm sau, em gái của tôi bán 2 cái nhà cũ để mua một cái nhà lớn hơn. Tôi bảo con gái vay tiền ngân hàng, mua cả 2 cái. Vì không vay được một lúc gần nửa triệu bạc, nên tôi dùng cái nhà của tôi để thế chấp mua 2 cái nhà cho con gái đứng tên và cho mướn. 20 năm trôi qua thật nhanh. Lưng của tôi bị thoái hóa cuộc sống nên ngày càng đau nhiều. Chân tôi bắt đầu bị tê, lái xe lúc nào chân cũng phải nhịp thử coi có còn hoạt động được hay không. Nhỡ khi bị tê mà cần thắng mà không sử dụng được thì nguy to. Tinh thần tôi hoảng loạn khi nghĩ đến một lúc nào đó không cử động được. Tay chân bởi dây thần kinh bị gai xương sống ép nên không hoạt động được. Mổ xương sống thì xác suất rủi ro khá cao, nên khi còn gượng đi đứng được, tôi không chịu mổ để cắt gai cột sống. Con gái thì đeo theo một bên, ít đi chơi, ít giao thiệp với bạn bè. Đi làm về là quanh quẩn bên cha, làm tôi thêm lo lắng. Sao con không có bạn trai? Con lập gia đình đi cho ba yên tâm. Tôi khuyên con gái. Ai bảo ba con không có bạn trai? Bạn trai của con đang ghi tên học tiếng Việt. Bao giờ nói được tiếng Việt, con sẽ đem về ra mắt ba. Anh ấy là người Đức, nhưng sinh trưởng ở đây và chịu điều kiện của con là phải sống chung với ba suốt đời. Nhưng con thêm điều kiện là phải nói được những câu thông dụng tiếng Việt Nam. Ba nói tiếng Anh cũng tạm hiểu được mà con. Nhưng con muốn con của con sau này phải nói được tiếng Việt,
nên anh ấy đã ghi tên học 1 năm tiếng Việt ở Đại học Victoria. Tuổi 60 cũng đúng lúc tôi được phép về hưu vì là cựu quân nhân nên sớm hơn dân sự 5 năm. Con gái thì thúc hối, ba nghỉ việc đi, tiền hưu của ba đủ sức tiêu dùng, nếu có cần hay mua gì đi đâu, con lo cho ba được mà. Tôi xin nghỉ việc về hưu. Sáng nào 5:30 sáng cũng đi bơi để chữa trị bệnh đau lưng. Con gái cũng đi theo, sáng nào hai cha con ai nấy lái xe đến hồ bơi, con thì tập gym, cha thì bơi. Con gái đem theo quần áo uniform thay đi làm luôn. Một hôm con gái nói với tôi, ngày mai con không đi làm, ba có muốn con chở ba đi thăm bác Hoàng không? Con nghe nói con gái của bác Hoàng nói là bác đã bị đưa vào viện dưỡng lão tuần rồi. Sao con lại dùng chữ bị? Chẳng lẽ bác Hoàng không muốn vào nursing home mà lại bị bắt buộc vào hay sao? Bác Hoàng bị stroke té, xe cấp cứu đem vào nhà thương. Bác ấy bị méo mặt và miệng không nói được, nên các con của bác ấy xin bác sĩ cho vào viện dưỡng lão. Vì nếu về nhà sau này xin vào thì Bộ Y tế sẽ kiểm tra sức khỏe và trí nhớ khó khăn lắm mới được chấp nhận. Nên để nhà thương quyết định thì khỏi phải kiểm tra gì hết. Bác ấy chỉ hơn ba có 2 tuổi và trí nhớ còn tốt lắm mà. Thôi vậy thì để ba đi thăm bác, kẻo tội nghiệp. Hơn nữa mai mốt ba có vào thì cũng sẽ có người thăm lại ba. Ba ơi, không bao giờ có chuyện đó, ba đừng mơ. Con không bao giờ gửi ba vô viện dưỡng lão đâu. Tôi biểu môi. Con tập gym để đủ sức bồng ba khi ba cần đến. Con cũng chọn chồng to con để phụ với con. Ba xài computer và internet thường xuyên, trí nhớ của ba sẽ không bị dementia hay Alzheimer, tức là bệnh mất trí nhớ. Cảm ơn con, nhưng con còn công việc và cuộc sống của riêng con. Trại mồ côi không dành cho con, thì viện dưỡng lão cũng sẽ không dành cho ba. Con gái tôi chắc nịch. Con nhớ mua trái cây biếu bác ấy. Nhớ đừng mua bánh ngọt vì bác ấy cử ăn đường. Hai cha con tôi vào viện dưỡng lão Cửu Long vừa sau giờ ăn sáng nên gặp bác Hoàng ngay phòng ăn. Mặt và miệng của bác Hoàng trở lại gần như bình thường và giọng nói tuy có biến giọng nhưng vẫn còn nghe rõ lắm. Bác bắt tay tôi, coi vẻ mừng và cảm động nhưng hai mắt lệ ứ tròng. Thăm bác Hoàng khoảng 1 tiếng sau, hai cha con tôi xin phép ra về. Con gái tôi lái xe ghé vào chợ và nói, con đãi ba ăn bún bò Huế nè. Ăn thì ăn. Con gái mở cửa cho tôi và kéo ghế cho tôi ngồi, gần như ai cũng quay ngó chúng tôi. Cô bé chạy bàn thì quá quen với hai cha con vì nhiều lần chúng tôi ăn ở quán này. 2 tô bún bò Huế phải không chú? Cháu cho chú 2 tô. Con gái mở xách tay của nó ra, mà nó đổi cái xách tay lớn hơn hồi nào tôi không để ý. Nó kéo ra một bịch ni lông và kéo rau kinh giới ra. Nó để rau kinh giới tím qua một bên và nói, cái này của Daddy. Rồi kéo một mớ khác là kinh giới xanh và nói, cái này là của con. Ông ngồi bàn gần kế bên quay sang, ủa, cô này người Mỹ sao nói tiếng Việt rành quá hả? Rồi còn rành ăn bún bò Huế hơn cả người Việt Nam vậy. Nó là người Việt Nam chứ không phải người Mỹ. Nó chê rau kinh giới tím ăn nồng quá, mà tôi thì thích kinh giới tím hơn, nên nó hái riêng cho 2 loại cho cha con chúng tôi. Cô ta là con dâu của anh hả? Không, nó là con gái của tôi. 2 tô bún bò Huế được bưng ra, cuộc đàm thoại ngưng tại đây và có lẽ ai cũng liếc mắt xem khi cô Mỹ 100% vắt chanh và ngắt từng cọng rau bỏ vào tô cho cha. Tôi hãnh diện là đã không lầm khi bỏ công bao năm cơ cực nuôi con của người ta. Về tới nhà chưa kịp thay quần áo thì điện thoại reo. Bác Hoàng, người tôi vừa đi thăm, phone cho tôi từ viện dưỡng lão. Anh mới về tới nhà phải không? Hồi nãy tôi gọi không ai bốc phone.
Sau khi anh về rồi, có một bà trong viện dưỡng lão này hỏi anh có phải hải quân hay không, vì đứa con gái Mỹ đi theo anh là con của anh. Bà ta nói là người quen của anh ở Nha Trang khi xưa, muốn xin số phone của anh. Nên tôi hỏi ý anh trước, có phải nhân tình cũ ngày xưa hay không? Nếu phải thì vào gặp gấp đi, dễ gì xa xứ lắm mới gặp cô Tri. Thì anh cứ cho đi có sao đâu. 40 mấy năm rồi, làm sao ai còn nhớ được ai? Một ý nghĩ thoáng qua trong óc tôi, không lẽ là mẹ ruột của con gái tôi? Chứ nếu bà ta là người vợ bỏ tôi ngày nào, thì chắc chúng tôi phải nhìn nhau, chứ chẳng lẽ tình chồng vợ sống với nhau 5 năm mà nhìn nhau không ra. Nhưng nếu là mẹ ruột của con gái tôi thì tôi phải làm sao đây? Vì dù sao cũng là con gái của người ta. Vợ gã bỏ gã theo người khác, để lại gã một gia tài rách bươm xơ mướp. Gã buộc phải làm anh gà trống vụng về chăn dắt đàn con dại. Nỗi sầu tình, nỗi sầu đời gọt gã héo cả người. Cảnh khốn cùng phủ chụp xuống đời gã ngắt ngứ, thừa sức công phá gã hóa rồ. Ngày lại ngày, gã đạp xe thồ đi cuối chợ đầu ga, khi lang thang chợ gió rã rượi hai chân. Ít ai dám lên xe một gã mặt mày khổ não, râu tóc hoang dại. Đêm nay như mọi đêm, gã dựng xe dưới mái hiên ga chờ chuyến tàu khuya. Dáng người gã cùng bộ áo công nhân cũ mềm, hòa trong vũng nhờ của ngọn đèn điện sân ga. Mom như khối dẻ cũ biết nhúc nhích. Tiếng còi tàu ré lên thao thiết như mũi âm thanh xuyên bóng đêm yên tĩnh, rồi òa ra the thế âm u. Gã lật đật đứng phắt dậy, phóc lên xe, đạp vội ra Ghi Nam chực khách. Ở đó có 5-6 đồng gã đứng chờ. Theo quy ước dân xe, ai đến trước có quyền giành trước. Gã chỉ dám chú ý đến thiếu phụ bồng con lủi thủi đi ra. Chị ăn mặc nhếch nhác nghèo khổ, đám xe thồ không ai muốn giành chị vì vẻ cơ hàng hiện rõ trong bóng dáng lụm thuộm kia. Chị lách qua đám người lộn xộn rồi lầm lũi đi. Chị đi đâu với một đứa con nhỏ trong đêm khuya? Lòng gã dấy lên mối thương cảm, định bụng chở giúp chị một cuốc xe. Chị ơi chị, đi xe thồ không? Tôi không lấy. Thiếu phụ sùm sụp chiếc nón lá, vẻ không nghe, gã cứ đạp theo rề rề. Chị ngoảnh lại, chạm vào vẻ đẹp đàn bà, gã bàng hoàng, giọng trùng xuống. Chị lên xe tôi chở giúp cho một đoạn. Thiếu phụ dừng chân trước cột đèn, đứa bé trong bọc nỉ cựa mình khóc oe oe. Nghe chị dỗ bé với âm giọng cùng xứ và thái độ ngượng ngập mới làm mẹ, làm gã có thiện cảm. Chị ngước nhìn gã, rõ cái mặt thảm hại của ông xe thồ cứ dai dẳng đòi chở giúp. Chạm vào sự bần hàn của nhau, họ bỗng cảm thấy đồng cảm. Hơn nữa chị thấy ông xe thồ này khác với những ông xe thồ bặm trợn khác, thường eo giá từng hào. Thiếu phụ nở nụ cười mê hồn, nụ cười tan hết nỗi phiền muộn trên khuôn mặt chị, đến nỗi gã chưa tin chị có nụ cười ác liệt thế. Gã xao động. Chị ngồi lên yên, bọc mút phía sau xe gã. Anh cho tôi đi đường đi. Gã chống chân dừng xe trước ngôi biệt thự, mặt tiền lát đá granite, cổng xây màu vàng óng dưới vùng sáng xanh của đèn cao áp hắt tới. Gã rất ngạc nhiên khi thiếu phụ dừng trước ngôi nhà to lớn. Chị đi đâu về? Chị làm gì? Hay người giàu thường giả vờ là nghèo khổ khi đi xa? Thiếu phụ nhoẻn miệng cười và dúi vào tay gã xấp tiền. Cảm ơn ông, nhà tôi đấy rồi. Tôi không nhận đâu. Nói xong, gã đạp xe vù chạy cùng với nỗi bâng khuâng.
Nhà gã nằm cuối con hẻm, chiếc xe đạp xóc tưng tưng vì ổ gà, băng qua những ngôi nhà kiên cố, đàn chó hai bên hẻm túa ra sủa ầm ĩ. Từ lâu, gã khoái sự tiếp đón chân thành đến náo động của đàn chó. Ừ nhỉ, chỉ có đàn chó công nhận sự có mặt của gã trên đời. Chúng không sáo rỗng, không bọc nhung lịch sự trên những cái mõm oan oan dài ngoẵng ấy. Gã khoái chí cười khan một mình. Gã cười với bóng đêm, cười với những con chó nhiệt tình, với mớ hận đời rối bòng bong trong lòng gã. Đến nhà, gã thả chiếc xe đạp tựa vào tường, bờ lô trần. Hé cánh cửa gian chính lách người vào. Trong nhà gã độc nhất ngọn đèn ngủ tỏa ánh sáng mờ mờ. Gã lần mò bưng son cơm và chén xì dầu, nhúm dưa cải, mấy tép khuôn đậu chiên qua dầu mè do đứa con gái đầu mới 8 tuổi của gã vừa nội trợ vừa chăm sóc 3 đứa em để dành cho gã. Gã ngồi nhai cơm nếp nhép xoàm xoạp, nhai bóng đêm, nuốt bóng đêm, ôm khối cô đơn đầy gốc nhọn, chia chĩa vào tim gã nhức buốt. Cả nhà gã ăn chay. Hôm đi khám bệnh, bà bác sĩ bảo người trên 40 như chiếc xe đạp rơ vít ốc lỏng lẻo dần hết thảy. Huyết áp anh 140, cao hơn bình thường, thấp so với người bệnh cao huyết áp. Bà bác sĩ coi phim rồi tiếp. Người uống nhiều rượu như anh, gan bị nhiễm mỡ là phải rồi. Trên thế giới người ta đang đau đầu về bệnh tim mạch, không trị được từ gốc, chỉ có thuốc hạ huyết áp. Theo em, anh nên ăn nhiều rau, tập thể dục, nếu ăn chay được thì rất tốt. Đúng ra, gã tin vào lời dạy của thầy. Thầy gã là một tỳ kheo tu tịnh độ, hiện làm giáo thọ ở nước ngoài. Được quen với thầy trong một cuốc xe trưa, gã nói chuyện với thầy. Hồi thanh niên con ăn cơm gạo lứt muối mè được 3 năm. Hồi nhỏ con đòi đi tu, cha mẹ con không cho, vì con là con trai trưởng, trừ mới khổ như ri thầy ạ. Tu thì tuổi nào cũng tu được, miệng luôn niệm A-di-đà Phật, vào quán cơm chay tôi mời anh một bữa. Từ đó thầy và gã thiết lập tình thầy trò, cách nhau biển Thái Bình Dương, nhưng thầy luôn gửi email về dạy gã tu hành, tập làm người tốt. Gã cũng tin lời dạy của Đức Đạt Lai Lạt Ma về việc loài người nên ăn chay, vì không có răng nanh và đường ruột không dài như loài ăn thịt. Đức Phật không nhấn mạnh việc ăn chay, nhưng Ngài bảo đừng sát sanh, có lòng từ bi với tất cả chúng sanh. Gã dẹp bữa ăn tẻ nhạt, nhích các con để kiếm một khoảng trống đặt lưng xuống. Chuông chùa ngân vang du dương. Đã 3 giờ rưỡi, gã giả dự dắt xe ra khỏi nhà. Sau cuốc xe chở khách quen, tới tháng lấy tiền. Gã sực nhớ thiếu phụ bồng con hồi khuya. Tự dưng bụng gã nóng rang, như có linh tính thúc giục. Gã đạp xe đến ngôi nhà đáng tò mò đó, mặt gã bị hút bọc nỉ quen thuộc. Dù gã mới thấy bọc ấy lần đầu, nhưng tình tiết đặc biệt đã khắc sâu vào tâm gã. Cái bọc nỉ nằm lù lù trước cổng sắt khép kín. Trên vòm cổng là một dàn hoa giấy tùm, tiếng mở cửa kin kít. Một thanh niên mặc quần sóc trắng, áo may ô 3 lỗ, chân mang giày Adidas ra cổng. Thấy bọc nỉ, anh ta nhảy lui một bước nhanh gọn như sóc. Khi đã ổn định tinh thần, anh lấy mũi giày chừa nhẹ lớp vải nỉ đang phủ hờ trên mặt em bé. Một thoáng sững sờ, rồi anh ta bước ra đường giáo giác nhìn quanh. Đường vắng người, anh ta trở lui, túm nhẹ bọc nỉ, vừa đi qua vừa quan sát hai bên đường, mắt len lén. Gã từ con hẻm đối diện ngôi nhà đạp xe chậm chậm theo sau. Gã rùng mình khi thấy anh ta gã gói nỉ vào trong thùng rác công cộng. Anh ta chạy thể dục. Gã đạp xe đến thùng rác đang tỏa tháng khí như lớp xương đục mỏng, bồng đứa bé lên xe về nhà. Các con của gã ùa ra đón gã, chúng mừng vui khi thấy gã về sớm, lại thêm bọc nỉ. Chúng tưởng có quà, xong mới ngã ngửa ra, đó là đứa bé.
Chúng lại cười toe toét, đua nhau giành bé. Đứa bé khóc khan khản, gã luống cuống lục trong bọc nỉ và mắt sáng khi thấy sẵn một bình sữa đầy. Có lẽ thiếu phụ đã chuẩn bị cho con trước đó. Gã tìm được một mảnh giấy trong áo bé, nét chữ ngoằn nghèo. Đây là giọt máu tội lỗi của anh. Vì nó mà tôi phải trốn chui trốn nhủi trên vùng kinh tế mới để đẻ nó ra cho khỏi bẽ mặt. Tôi trả lại cho anh. Nếu anh sợ vợ thì anh nhờ mẹ anh nuôi giúp. Dù sao cũng là đứa cháu đích tôn của mẹ anh. Tôi phải làm lại cuộc đời. Địa chỉ của tôi, Huỳnh Thị Phương, ấp xã. Từ khi nhà có thêm thằng cu sơ sinh, gã nhiều việc hơn. Hình như trời cũng cảm động. Từ dạo có thằng bé, gã chạy xe liên tục. Và không biết gã tán dẻo thế nào với các bác sĩ bệnh viện khoa sản. Gã được họ giới thiệu với các sản phụ tốt bụng. Con họ dùng không hết, cho gã sữa. Ngày 2 bữa gã đạp xe tạt qua bệnh viện, lấy sữa vào chai thủy tinh, rồi treo lủng lẳng trước ghi đông xe về cho thằng bé bú. Tin gã nuôi con mọn loan ra cả xóm. Bà Béo bán hàng tạp hóa, bà Miên muôn trầm, chị Nguyệt có chồng lái xe, và các bà rỗi việc thường túm tụm nhau buôn dưa lê. Thấy gã hăm hở xin sữa về cho con bú, các bà cười run rút. Có lần bà Béo chặn gã. Chú Choa, chú xin sữa ở đâu nhiều vậy? Gã dừng lại ngời ngời khoe. Dưới khoa sản á chị, họ nặng ra cho tôi đó. Các bà hùa nhau nói, không ai tốt như anh, khi không anh thiệt nhân đức. Gã nở mặt nở mày, cáo từ các bà về cho cu lượm bú, kẻo con tới cử rồi. Bà Béo nhìn theo, coi kìa, nghe tụi mình khen mặt hí hửng chưa kìa. Rước của nợ về trong khi các con thì đói xanh mặt. Nhờ trời, gã bỏ được nghề chạy xe thồ, xây qua nghề chụp ảnh dạo. Số là nhờ anh em bên họ mẹ gã bán mảnh đất gần trung tâm thị xã. Mẹ gã được hưởng vài cây vàng tình thân ruột rà. Mẹ gã mua cho bà một chiếc áo quan để dành, còn bao nhiêu phân phát cho con cái. Gã mua chiếc máy ảnh, tự học nghề chụp ảnh dịch vụ. Nhờ chiếc máy ảnh, nhà gã khá dần lên, thằng cu anh và thằng cu lượm được đến trường, 5 tháng dần trôi. Một bữa, gã ngồi ngáp vặt trước cổng chùa Liên Hoa chờ khách. Mắt gã sáng lên khi thấy một chiếc xích lô chở một người đàn bà sang trọng chạy vào chùa. Gã đứng dậy vuốt lại tóc, xốc lại áo sơ mi, lôi mấy ảnh trong túi xách ra đeo trước ngực và trồng lên mắt hơi lồi một cái kính cận 0,5 diop cho ra dáng nghệ sĩ nhiếp ảnh. Thói đời là vậy, người ta thích tin vào vẻ ngoài chứ không thấy đức tính tốt bên trong của một người lùi xùi. Gã bước xuống bậc cấp. Xin mời bà viếng cảnh chùa và chụp ít kiểu ảnh kỷ niệm. Bà ta xua tay với ý xin miễn và nở nụ cười buồn. Nụ cười mê hồn và âm giọng cùng xứ của bà làm gã lặng đi. Hình như gã gặp nụ cười này đâu đó rồi. Phải rồi, thiếu phụ ôm bọc nỉ đi giữa đêm khuya năm nào. Sau phút ngần ngại gã lên tiếng. Bà chụp vài bức ảnh dưới tượng Quan Thế Âm đi. Chiều có ảnh tôi đưa về khách sạn cho bà. Ngước nhìn tượng Phật bằng xi măng trắng nổi lên thiêng liêng giữa vòng cây xanh lá, người đàn bà nói, thì ông chụp cho tôi vài bô cũng được. Chụp xong, gã lấy sổ bút ghi biên lai. Xin bà cho biết quý danh, địa chỉ để tôi trả ảnh. Huỳnh Thị Phương, khách sạn ở trong Nam mới ra. À đúng rồi, đúng là chị đêm đó rồi. Có phải cách đây 7 năm chị bồng con đi chuyến tàu đêm? Người đàn bà lên sửng sốt, gã hỏi tiếp. Chị có phải ở ngôi nhà đó không? Nhà chồng tôi đấy, ảnh đi xuất cảnh rồi. Người đàn bà bỗng khóc, nước mắt chảy loang vệt phấn, gã nghiêm mặt. Xin lỗi, bà đừng nói dối tôi. Chủ nhà ấy là một thằng khốn nạn,
không phải chồng mà là người tình phụ của bà. Chính hắn đã vất con bà vào thùng rác, tôi đã nhặt về nuôi. Người đàn bà bỗng hét lên: Trời, con tôi còn sống! Rồi bà lảo đảo quỵ xuống, gã sáp tới ôm người đàn bà thều thào: Vậy anh làm ơn cho tôi gặp con tôi. 10 ngày sau, gã tiễn thằng cu lượm và người đàn bà lên tàu vào Nam. Người đàn bà tháo tất cả nữ trang bà đang đeo trên người trao cho gã. Gã chỉ nhận mảnh giấy con ghi địa chỉ của người đàn bà và hứa có dịp vào thăm thằng cu lượm. Tàu chạy, trên đường trở về, gã tưởng vừa mất một vật gì quý giá. Đến con hẻm, các bà túa ra tranh nhau hỏi: Người ta trả công cho ông nuôi con họ bao nhiêu? Tôi không nhận, gã thật thà đáp. Bà Nguyệt trề môi: Công anh bắt tép nuôi cò, cò ăn cò béo, cò giò lên non. Gã đạp xe chạy nhanh để tránh những tiếng cười dè bỉu. Ôi chao, người đời là người đời. Truyện ngắn Nụ cười của thiếu phụ trong đêm xin được phép dừng lại ở đây. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại cả nhà vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.